Tiêu điểm hôm nay nha anh em, Zippo La Mã, mời anh em xem nhé. Xin chào anh em đã trở lại với kênh của shop Đọc Di Động ngày hôm nay ha. Thì hôm nay em gửi lên cho anh em đôi Zippo ha. Thì ngày hôm nay sẽ có đời số để La Mã, một số con cũng khá là độc đẹp, anh em nhớ xem hết clip nha. Rồi bây giờ thì cho em gái xin một like clip để em gái vào review này ha. Và tí nữa thấy con hàng thích thì đừng quên là ủng hộ cho em luôn nha. Rồi cảm ơn em đã like cho em. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với lô hàng ngày hôm nay. Đầu tiên những con mồi thuốc nè, còn chủ đời Tattoo 2005. Lại new anh em ha, nắp chưa nám khói luôn. 05 trùng nha. Đấy. Tiếp theo một con rá xả ha, con rá xả VI anh em, này năm 90. Cốt này thì còn khá là cứng anh em thấy không, nó giật tới đây thôi, xài nó sẽ giãn ra. Vậy nó sẽ giãn ra sẽ ok hơn ha. Con này nè, cốt này còn khá là cứng thay rồi nè. 90 ruột mời giai đoạn nha, bánh bán hết nhưng mà ruột mời giai đoạn. Đấy là thường gặp trên con 90, 91, 92, 93 anh em ha. Tiếp theo con Satin, chủ đề City of Los Angeles ha, năm 2000. Đấy, còn rất là đẹp. Xài lướt anh em ha, con này xài lướt, cái nắp có nám khói nhẹ. Trục trùng 2000 nha, trùng 5 trùng tháng D. Âm hay. Tiếp theo nữa nè, còn sơn chặt gốc, phiên bản chặt gốc nhưng không phải vintage, đời 207. Có xước tơ nhẹ. Con này cũng new, like new ha, người ta không có bảo quản bằng bóc đó, cho nên là nó sẽ không có được hoàn mỹ thôi. Đây, con này khá là lạ, ruột trùng 07. Màu sơn rất là đẹp luôn, chặt góc hai bên luôn nha em. Rồi tiếp theo là một con hoa văn zin hãng nha. Đây, ba mặt, mặt này đời 206, không cấn mớp ha. Con này cũng chưa nắm khói nắp luôn nè, lại new luôn nè, ruột trùng 06. Chung hàng new và like new thì nó phải có chênh lệch giá nha anh em, hoặc là hàng qua sử dụng. Con new thì nó phải giá nó phải cao hơn con qua sử dụng rồi đó. Tiếp theo một phiên bản mới nhìn anh em tưởng Amor đúng không, nhìn y như Amor như con này dòng thường nè, 218 nè, mạ satin, ở địa Mỹ. Con này khá là hiếm luôn, phiên bản giới hạn 2262. Đây chạm vuông đó, full 5 mạch. Con này cũng like new. Ruột trùng nha anh em. Cái này còn có cái miếng bảo vệ ruột. Người sưu tầm con này khá là kỹ. Nhiều nha. Không có hộp, sức vài phần trăm chưa có like new thôi. Tiếp theo một con chủ đề đại bàng Mỹ, đại bàng 4, bản vintage chặt gốc ha, mạ vàng zin, đời 1992, bản vintage 3 hàng chữ 1992, gốc có cấn, lớp men titan này rồi, này sapphire, không phải titan, sapphire, có xước anh em nha. Bản này là nguyên bản mới rất là cao, 92 ruột mời giai đoạn. Anh em nào mua mồi thuốc chúng ta sẽ mua những con này cho nó rẻ. Tiếp theo nữa con rá xả lên nước, chủ đề đại bàng này, đại bàng 2,
589. Anh em mà không thích cái lên nước đen đen này về anh em đánh ra, em thấy đang bóng nó cũng đang rất là đẹp, để đánh ra nó xả màu vàng nha. Ruột 89 trùng, bánh rất là bén. Tiếp theo đây, hoàn mỹ hơn, chúng ta chơi 88, chủ đề khắc mòn đổ sơn. Em soi chủ đề cho anh em nha, không biết chủ đề này có zin không anh em. Trên con 88 rơm bóng có shifter đó, âm hay. Ruột trùng 88, chưa có đá ha, con này em chưa bỏ đá vào. Anh nào chơi âm em nghĩ con này chắc đạt yêu cầu này. Tiếp theo con 94 bọc bạc ha, lớp bạc này nó dạ vậy đang lên nước đó nè, đó thuyền này đang lên nước nè đó. Trong chưa nắm khối nè, lai niêu của anh em nha. 94 thuộc trùng, cái vỏ thì như vậy, cái rột này có lẽ là xài rồi nè đó. Chủ đề xin hẹn rồi, độc đáo hơn thì anh em có thể chơi những con sủi tay như thế này. Đầu tiên con sủi tay, con này 582 đó, 8 gạch rõ ha, đấy và được sủi tay. Chủ đề 82, ruột 2 mặt chữ, 82 xài ruột 2 mặt chữ đó. Tiếp theo con 75 đó. Đó. Đây này nó dính dơ gì dưới đấy nè đó. Anh em dùng cái khăn mềm á, không có xước, anh em lau có quẹt ha thì nó không bị xước. Này bóc hơi tay vào vàng á, bóc hơi tay vào thì nó có dấu vân tay, có mồ hôi tay. Con này lên nước em nghĩ nó rất là đẹp luôn đó, xài cũng mồ hôi tay lên nước rất là đẹp vậy nè. 75 ruột là zin hết rồi, anh em khỏi phải lo. Con này cái ruột còn tim bột luôn nha đó, con này cái ruột còn tim bột luôn nè anh em, ruột nguyên zin nó còn tim bột luôn đó. Tiếp theo nữa là con 84 6 gạch một ngược nha, một ngược 584, sủi chủ đề giáp đó. Rất là đẹp nha đó. Viền ruột trùng gạch nha. Tôi vẽ cái tìm một chút đừng dính vô trong thôi chứ không gì đó. Đây anh em nha, con chuột anh em nào tuổi 84 chơi con này thì quá hay luôn. Rồi tiếp theo nữa em replica em replica này là replica 1932 bản second anh em ha. Em nhìn nè, 4 đáy chưa có cứng, còn rất là cứng cáp và cái emblem này thì em dán lên ha. Dòng này thì âm nó thường thôi. Ruột mê ruột 97 đó. Rồi anh em thích con nào thì nhanh chóng gọi thoại Zalo giúp em để chốt con hàng ha, còn chưa thích thì tiếp tục xem live của em vào thứ Bảy nha. Cảm ơn em đã xem hết clip của em và hẹn gặp lại anh em vào live sau. Bye bye.